Vì lời Chúa đó là lời luôn chân chính, ca tụng Ngài là việc của kẻ lòng này. Ngợi khen Chúa với cung đàn luôn reo rắt, hãy ca mừng Ngài trong ngàn vạn tiếng cầm ca. Phúc thay dân tộc mà Chúa chọn làm dân riêng, phúc thay dân tộc Chúa ban cơ nghiệp riêng mình. Lời Thiên Chúa khiến khung trời xanh đã có, hơi thở Ngài tạo thành tinh tú biển khơi. Ngài thu nước chứa trong đại dương mênh mông,